Mặt con gái lớn nổi mụn ngày càng to, nhìn cả khuôn mặt như bị sưng lên. Cô bé đau đến khó chịu, liên tục giục vợ cả bôi thuốc, vợ cả rửa tay thật sạch, nhưng không tìm được găng tay y tế, đành lấy túi nylon bọc tay lại, rồi bắt đầu bôi thuốc cho con gái lớn. Trong lúc bôi thuốc, con gái lớn đau đến suýt bật khóc, có lẽ vì thuốc bôi quá đau. Hôm qua, có nhiều cư dân mạng tốt bụng bình luận, họ nói con gái lớn có thể bị thủy đậu, dặn vợ cả phải chăm sóc thật kỹ, tránh lây sang con gái nhỏ trong nhà, nếu lây thì sẽ rất rắc rối. Cảm ơn những cư dân mạng đã quan tâm tới con gái lớn, đồng thời chúc con gái lớn sớm khỏi bệnh, không còn bị bệnh tật hành hạ. Khi vợ cả đang chăm sóc con gái lớn, người tốt rửa bát ngoài sân, rửa xong bát đĩa, thì đúng lúc có người gõ cửa. Người tốt bước ra mở cửa, hóa ra là Abu tới. Anh ta nhìn thấy người tốt, liền hỏi vợ cả đã về chưa. Người tốt vừa định hỏi anh là ai, thì vợ cả từ phòng khách bước ra. Abu thấy vợ cả, như nhìn thấy hy vọng. Anh ta hỏi vợ cả dạo này đi đâu. Tôi tìm cô nửa tháng rồi, mỗi lần tới tìm, chỉ gặp em trai chủ nhà. Họ nói không biết cô đi đâu, còn bảo vài hôm nữa hãy quay lại. Hôm nay, cuối cùng cũng tìm được cô. Abu yêu cầu vợ cả giải thích vì sao lại trốn tránh anh ta. Abu giống hệt thằng Luca, vừa vô trách nhiệm lại vừa vô lý. Cô ta ghét nhất kiểu đàn ông như vậy. Bây giờ không tìm được Luca chút giận, nên trút hết lên người Abu. Abu bị đuổi ra ngoài sân. Abu bảo người tốt đừng xen vào chuyện giữa hai vợ chồng họ. Người tốt nói, mình và vợ cả là chị em, tôi không dễ bị bắt nạt như vợ cả. Anh mau cút đi, không được quay lại và làm phiền vợ cả nữa. Người tốt còn cứng rắn hơn vợ cả. Sau khi Abu rời đi, người tốt khuyên vợ cả. Cô nói, gặp đàn ông như Abu phải cứng rắn, nếu không thì người chịu thiệt chỉ có mình thôi. Ông bố chồng lại sống như Thái Thượng Hoàng. Sáng sớm đã gọi xô ra trải thảm. Ông nói, trong nhà nóng, ngoài sân mát hơn. Ông còn chỉ vào máy lạnh trong nhà, bắt xô ra mua máy lạnh mới. Còn nói, nếu mua máy lạnh, sau này khỏi cần xô ra trải thảm cho ông. Xô ra vừa nghe nhắc tới tiền, liền bỏ đi. Ông nói, máy lạnh này không còn mát, mua cái mới để phòng khách, còn cái cũ thì để phòng xô ra. Xô ra nói, mình đâu có ngu, dù có mua máy mới, cũng để trong phòng mình, sao lại để phòng khách cho ông dùng. Ông bố chồng thấy xô ra không chịu mua, liền đuổi theo nói, nếu không mua cũng được, đưa tiền Abu cho ông tự đi mua. Xô ra bảo, ông đừng có mơ, cô đã nói rõ rồi, tiền Abu cho là tiền của cô, không ai được động vào. Muốn tiền thì tự đi tìm Abu, lúc nào cũng đòi tiền cô, không thấy xấu hổ sao. Nói xong xô ra đi vào nhà. Ông bố chồng bị nói đến câm họng. Bà mẹ chồng xúi ông, nếu không đưa tiền thì đánh xô ra, dù sao ở nhà cũng rảnh. Ông bố chồng bảo đừng nói nữa, lỡ để xô ra nghe thấy. Ông chỉ vào cây ngoài sân, bảo bà mẹ chồng tưới nước. Bà mẹ chồng nói, đang bế song sinh, ông đâu phải không có tay, tự đi mà tưới. Ông bố chồng đành tự tưới cây. Khi đang tưới cây, xô ra cầm chổi quét sân. Lúc này xô ra đang làm việc, ông bố chồng cũng không bắt bẻ được, không thể vô cớ đánh cô. Ông đang tìm cơ hội, tìm lỗi của xô ra, để lấy cớ trừng trị. Đúng lúc không biết làm sao, song sinh trong nhà tỉnh giấc, nghe tiếng khóc trong phòng. Ông bảo xô ra bỏ việc, vào chăm song sinh. Xô ra hiểu rõ, ông đang cố tình gây khó dễ, nếu không nghe sẽ bị đánh ngay. Cô đành buông việc đang làm, vào bế song sinh, rồi đưa lại cho ông bố chồng. Sau đó tiếp tục ra quét sân. Kế hoạch đánh xô ra của ông thất bại. Ông lại tiếp tục gây chuyện. Ông bảo xô ra vào nấu ăn cho song sinh. Xô ra vào bếp nấu ăn, miệng lẩm bẩm, nếu ông còn gây sự nữa, cô sẽ tiếp tục bỏ thuốc ông. Xô ra lại bị ông bố chồng ức hiếp. Cô lẩm bẩm trong miệng, nếu ông còn tiếp tục làm khó cô vẫn sẽ cho ông uống thuốc. Xô ra đã chuẩn bị xong đồ ăn dặm cho song sinh, rồi bưng tới cho ông bố chồng. Ngay lập tức ông lại kiếm chuyện. Ông nói, song sinh đang đói, phải cho bú sữa mẹ, chỉ ăn đồ dặm sao đủ chất, làm vậy thì lấy đâu ra dinh dưỡng. Xô ra nói, trong đồ ăn có pha sữa bột, vẫn có đủ dinh dưỡng. Ông bố chồng nói, sữa bột sao bằng sữa mẹ, song sinh đang tuổi lớn, không cho ăn đồ tốt, lại đem sữa bột ra lừa, như vậy là không đúng. Xô ra nói, dinh dưỡng của mình không đủ, lấy đâu ra sữa cho song sinh bú. Cô cũng không có cách khác. Bà mẹ chồng nói, hồi bà sinh Abu và con trai lớn, ăn uống còn kém hơn xô ra,
nhưng chưa từng thiếu sữa. Xô ra nói, bà sinh có một đứa, còn cô sinh song sinh. Ông bố chồng bảo, đừng nói mấy lời vô ích, không có sữa là do bản thân Xô ra, không thể vì lỗi của mình mà để song sinh chịu thiệt. Xô ra nói, cô chỉ có thể như vậy, nếu ông không vừa mắt thì tự bỏ tiền cải thiện bữa ăn cho cô, khi cô ăn uống đủ, song sinh tự nhiên sẽ có sữa. Ông bố chồng rõ ràng đang cố tình gây sự, chỉ muốn làm khó Xô ra. Xô ra chẳng buồn cãi. Ông bố chồng đứng dậy nói, cô chẳng phải nói mình có nhiều tiền sao, vậy thì nên góp ra cho cả nhà để cải thiện bữa ăn. Hơn nữa chân ông còn chưa khỏi, cũng cần bồi bổ, nếu Xô ra không có thời gian đi mua thì đưa tiền cho ông. Xô ra nói, tiền của cô là của cô, không liên quan tới ai, bảo ông đừng mơ tới tiền đó. Bà mẹ chồng nói, đó đâu phải tiền của cô, là tiền Abu để lại. Abu là con trai bà, nên tiền đó là của họ, không liên quan tới Xô ra. Bắt Xô ra giao tiền ra. Xô ra nói, muốn tiền thì tự đi tìm Abu, dù có nói hay cỡ nào, cô cũng không đưa, còn bảo bà mẹ chồng bớt tốn sức, kẻo lát nữa lại đói. Ông bố chồng chặn Xô ra trong phòng khách, bắt giao tiền. Xô ra cười hỏi, ông đang đùa sao? Tiền của cô dựa vào đâu phải đưa? Cô không đưa thì ông làm được gì? Ông bố chồng tức giận, liền ra tay đánh Xô ra. Ông nói, mọi thứ cô ăn ở đều là của ông, kể cả số tiền trong tay cô, cũng là do con trai ông cho. Ông cho Xô ra 2 ngày suy nghĩ, nếu không giao tiền, ông sẽ vào phòng lục soát, còn cảnh cáo Xô ra nên biết điều, đừng tự chuốc khổ. Đánh xong Xô ra, ông ra sân nghỉ ngơi. Bà mẹ chồng hỏi, Xô ra có chịu đưa tiền không? Ông nói, Xô ra cứng đầu vô cùng, dù đã đánh, vẫn không chịu đưa, nhưng ông đã cho thời hạn, nếu không đưa, sẽ để bà mẹ chồng vào phòng tìm. Bà mẹ chồng nói, phòng toàn thảm, một mình khó tìm. Ông bố chồng nói, chân ông còn đau, không làm nổi việc đó, chỉ cần tìm được tiền, ông sẽ mua đồ mới cho bà. Bà mẹ chồng nghe tới quần áo mới, liền đồng ý. Lúc này, con trai lớn từ ngoài về, trên tay cầm ảnh của ông bố chồng. Con trai lớn đưa ảnh cho ông xem, nói hôm nay đi mua đồ, tiện làm cho ông tấm ảnh này, hỏi ông có hài lòng không. Ông bố chồng gọi con trai lớn lại, nói con trai lớn làm rất tốt, ông rất thích tấm ảnh này, rồi cầm ảnh trên tay ngắm nghía. Ông nói, hồi trẻ mình rất đẹp trai, giờ thì già rồi, tóc cũng rụng hết. Con trai lớn nói, nếu ông thích, thì sẽ treo ảnh trong phòng ngủ của ông, để lúc nào cũng có thể nhìn thấy. Ông bố chồng nói, vẫn là con hiểu ông nhất. Sau đó đưa ảnh cho con trai lớn, bảo mang vào phòng treo lên. Con trai lớn treo xong ảnh, thì vào phòng tìm Xô ra. Xô ra nói, ông bố chồng lại đánh cô, bảo con trai lớn nghĩ cách giúp. Con trai lớn nói, hôm nay anh cũng đi hỏi về chuyện ly hôn, nhưng hôm nay họ không làm việc, ngày mai là thứ hai, ngày mai mang đủ giấy tờ cùng đi, lấy giấy kết hôn về xem họ còn làm gì được. Xô ra mang trà cho ông bố chồng, ông nói, chỉ cho Xô ra 2 ngày suy nghĩ, hết thời hạn, nếu không chủ động đưa tiền, khi ông tìm được thì tiền sẽ thuộc về ông. Xô ra nói, ông quá độc đoán. Ông nói, nếu Xô ra tự giao tiền, thì có thể để lại cho cô ít tiền tiêu vặt. Xô ra nói, 2 ngày là không đủ, ít nhất phải 1 tuần. Ông bố chồng nói, Xô ra không có quyền quyết định. Con trai lớn bảo Xô ra về phòng, đừng chọc ông giận nữa. Xô ra rời đi, nghiến răng ken két, cô hận đến mức muốn ăn tươi nuốt sống ông. Nhưng lần này ông bố chồng tính sai rồi, ngày mai họ sẽ kết hôn, ông sẽ không còn cơ hội đòi tiền nữa. Con trai lớn ngồi lại nói chuyện với ông, hỏi vì sao ông cứ nhắm vào tiền của Xô ra. Con trai lớn nói, mình đã cho ông tiền sinh hoạt. Ông nói, tiền của Xô ra là Abu đưa, sợ cô tiêu lung tung, nên muốn giữ giúp. Con trai lớn nói, tiền đó để Xô ra nuôi song sinh, ông lấy có hợp lý không? Ông nói, lấy tiền của Xô ra là rất hợp lý, vì ăn ở trong nhà đều do ông lo, nên phải nộp tiền ăn. Ông bảo con trai lớn đừng xen vào, ông tự biết cách xử lý. Nói xong, ông hỏi con trai lớn, còn định đi không? Con trai lớn nói sẽ ở lại, vì chân ông còn chưa khỏi, anh muốn chăm sóc ông. Ông bố chồng nói, ở lại là tốt, nhưng không được dây dưa với Xô ra nữa. Chuyện này mà lan ra ngoài thì xấu mặt, để giữ con trai lớn ở lại. Ông còn bảo, gọi vợ của anh về cùng.
nói 2 năm rồi chưa gặp. Nhân tiện đoàn tụ, con trai lớn nói, vợ chồng đang mâu thuẫn, LN trước về đã tính ly hôn, nếu không vì bố mẹ vợ ngăn cản, thì đã ly hôn từ lâu. Ông hỏi nguyên nhân. Con trai lớn nói, vợ không cho anh quen người khác, nên lúc nào cũng cãi nhau vì chuyện này. NG khuyên đừng nóng vội, tốt nhất đừng ly hôn, có chuyện gì thì bàn bạc, nếu thật sự quen người khác, ông sẽ đi nói chuyện với vợ anh. Con trai lớn nói, mình biết phải làm gì, nếu gặp người phù hợp, anh sẽ cưới trước rồi tính sau. Thật sự quá tốt rồi, con gái cả đã khỏi bệnh, những nốt mụn trên mặt đã xẹp xuống, vừa khỏi bệnh nặng, khẩu vị của con gái cả cũng tốt hơn. Bữa sáng hôm nay, cô bé ăn rất nhiều. Sau khi ăn xong, vợ cả giục người tốt, nhanh dọn dẹp nhà cửa, dọn xong việc nhà, họ sẽ ra ngoài làm việc lặt vặt, tránh để Abu tiếp tục quấy rầy. Chẳng mấy chốc, mọi thứ đã được dọn xong, vợ cả thu xếp cho các con, chuẩn bị xuất phát. Đúng lúc này, bên ngoài có người gõ cửa. Người tốt nhìn qua khe cửa, hóa ra là Abu lại tới. Người tốt bảo, anh ta mau đi đi, chúng tôi sẽ không mở cửa cho anh đâu. Abu nói, mình đến tìm vợ cả, chứ không phải tìm cô, bảo người tốt mở cửa cho anh ta. Người tốt nói, dù anh tới tìm ai, nơi này cũng không chào đón anh mau đi đi, đừng đứng ngoài đó phí công nữa, sẽ không ai mở cửa cho anh đâu. Abu đứng ngoài nói những lời khó nghe, hắn chửi người tốt là đàn bà chanh chua, nói kiểu phụ nữ như cô thì chẳng ai thèm lấy. Người tốt tức giận cãi nhau với hắn, vợ cả nghe tiếng liền bước ra, bảo người tốt đừng để ý Abu, hắn cố tình chọc tức, để cô mở cửa, bảo cô đừng mắc bẫy, đừng để hắn đạt được mục đích. Vợ cả lại nói với Abu, bảo hắn đừng la hét nữa, dù anh có hét khản cổ, cũng không ai mở cửa cho anh đâu. Khi họ chuẩn bị vào trong, Abu lại tiếp tục sỉ nhục người tốt, nói cô không ai thèm lấy. Abu nói, chính vì người tốt ở đây, nên vợ cả mới không chịu quay lại với hắn, bắt người tốt mau cút đi, đừng làm phiền hai vợ chồng họ thân mật. Người tốt nói, Abu giống hệt chồng cũ của cô là Luca, mặt mũi sinh ra là để ăn đòn, nếu anh là Luca, tôi đã đánh anh từ lâu rồi. Abu lại định xông vào nhà, bị vợ cả chặn lại. Vợ cả mở toang cửa lớn, quay sang bảo Abu mau cút đi, đừng làm chậm trễ việc họ đi làm. Abu hỏi, họ đi làm thuê sao? Nếu vậy thì cho hắn đi cùng, hắn cũng có thể làm việc, tiền kiếm được hắn không cần, chỉ cần cho hắn ăn ở là được, đừng suốt ngày tới đây quấy rầy. Abu thấy vợ cả không chịu dẫn theo, liền định ra tay với vợ cả. Lần này Abu tính sai rồi, một mình vợ cả thì có thể không đánh lại, nhưng giờ có người tốt, Abu chắc chắn sẽ thiệt. Hôm nay là một ngày tốt, Soja đã chờ ngày này quá lâu. Hôm nay là ngày cô ly hôn Abu, đồng thời cũng là ngày kết hôn với con trai lớn. Cô nói với song sinh rằng chúng sẽ có 2 người cha. Con trai lớn cũng đã thay sẵn quần áo sạch sẽ, anh cũng chờ đợi ngày này từ lâu. Anh đứng dậy và đi vào phòng của Soja, có lẽ để bàn kế hoạch tiếp theo. Ông bố chồng thấy con trai lớn đi vào phòng Soja, lo sợ họ làm chuyện gì đó, liền gọi tên con trai lớn, bảo anh mau ra ngoài. Nhưng gọi mãi, con trai lớn vẫn không ra cũng không đáp, có lẽ anh giả vờ không nghe thấy. Ông bố chồng không chờ được nữa, liền gọi bà mẹ chồng tới, bảo bà qua xem thử, tiện gọi con trai lớn ra ngoài. Bà mẹ chồng vào phòng tìm con trai lớn, nói lại việc ông bố chồng gọi anh. Con trai lớn nói, mình sẽ ra ngay. Bà mẹ chồng nghe xong liền rời đi. Sau khi bà mẹ chồng đi, con trai lớn bắt đầu bày mưu cho Soja. Anh nói, lát nữa sẽ tìm cách rời khỏi đây, bảo Soja cũng tìm cách rời đi. 2 người phải rời đi trước sau, ai rời khỏi đây trước thì ra đầu làng đợi. Con trai lớn dặn Soja nhớ mang theo những thứ cần thiết, hôm nay nhất định phải làm xong giấy kết hôn, đến lúc đó thì mọi chuyện đã rồi, ông bố chồng và bà mẹ chồng cũng không làm gì được. 2 người vừa bàn xong kế hoạch thì bà mẹ chồng lại gọi Soja ra ngoài, bảo cô ra dọn việc nhà. Soja sợ bị lộ nên vội đi ra, cô đưa song sinh cho bà mẹ chồng rồi đi dọn việc. Con trai lớn tới trước mặt ông bố chồng, nói với ông rằng thuốc bôi chân của ông sắp hết rồi, lát nữa anh sẽ ra ngoài mua thêm cho ông. Ông bố chồng khen con trai lớn hiếu thảo, rồi nói trong nhà bí quá, muốn ra ngoài hít thở, bảo con trai lớn trải thảm. Con trai lớn ra ngoài trải thảm xong, rồi vào gọi ông bố chồng, bảo ông ra nghỉ ngơi. Lúc này Soja nói, tã của song sinh đã hết, bảo ông bố chồng mua. Ông nói, mình không có tiền, bảo Soja tự lo. Soja nói, cô có thể ra ngoài mua, xin phép ông cho cô đi. Ông bảo đi nhanh rồi về, trong nhà còn chờ cô nấu ăn. Soja mừng rỡ vô cùng,
Ngày này cuối cùng cũng tới, cô Thu dọn đồ, ra ngoài nói nhỏ với con trai lớn, bảo mình đợi ở đầu làng. Nói xong liền rời đi, con trai lớn pha sữa cho Song Sinh, rồi giao cho bà mẹ chồng trông. Sau đó lấy thuốc bôi, xoa bóp chân cho ông bố chồng. Anh nói với ông, xoa xong sẽ ra ngoài mua thuốc. Ông bố chồng khen nhờ có anh, chân ông mới hồi phục nhanh như vậy. Nếu không có con trai lớn, chắc chân ông chưa khỏi. Con trai lớn nói, đó là việc mình nên làm, bảo ông đừng để tâm, chỉ mong ông sớm khỏe lại. Bôi thuốc xong, con trai lớn đi rửa tay, rồi ra nói với ông bố chồng, mình chuẩn bị đi, hỏi ông còn cần gì không. Ông nói không cần gì, chỉ cần mua thêm thuốc bôi. Con trai lớn bảo ông yên tâm, anh sẽ về sớm. Con trai lớn rời đi, ông bố chồng ngồi thẫn thờ ngoài sân. Một lúc sau, ông dường như hiểu ra điều gì đó, liền gọi bà mẹ chồng lại, hỏi Soja có ra ngoài không. Bà nói đúng vậy, là ông cho đi mà. Ông nói, hai người ra ngoài chắc chắn có chuyện. Bà mẹ chồng bảo ông nghĩ nhiều rồi, họ sẽ về ngay thôi. Bà đi pha trà cho ông, bảo ông đừng lo. Trà đã pha xong, nhờ nhiếp ảnh gia mang tới. Nhiếp ảnh gia đưa trà cho ông, uống hết trà mà vẫn chưa thấy về. Ông lại hỏi bà mẹ chồng, họ đi bao lâu rồi? Bà nói đã mấy tiếng, theo lý phải có một người về trước. Đúng lúc họ sốt ruột thì cả hai cùng quay lại. Họ đều mặc đồ mới, con trai lớn còn cầm kẹo cưới và giấy đăng ký kết hôn. Anh nói với ông bố chồng, nhờ ông và bà mẹ chồng chúc phúc, vì họ đã làm xong giấy kết hôn. Ông bố chồng tức giận ném kẹo cưới xuống đất, rồi đứng dậy định ra tay. Con trai lớn lén đưa Soja đi đăng ký kết hôn. Sau khi về, còn bắt ông bố chồng ăn kẹo cưới, bắt ông chúc phúc cho họ. Việc này khiến ông bố chồng tức điên. Ông ném kẹo cưới thẳng vào mặt con trai lớn, rồi quay sang đánh Soja. Ông mắng Soja mặt dày vô liêm sỉ, dám quyến rũ con trai ông. Hai đứa con trai trong nhà đều bị Soja lấy mất. Ông không thừa nhận hôn sự này. Soja lấy giấy kết hôn cho ông xem, nói họ đã đăng ký hợp pháp. Ông không thể phủ nhận. Bà mẹ chồng bước tới gây khó dễ, bắt Soja giao giấy kết hôn. Soja nói mình và con trai lớn là vợ chồng hợp pháp, nếu dám đuổi họ ra ngoài, cô sẽ báo người thi hành pháp luật, vì họ phá hoại hôn nhân hợp pháp. Ông bố chồng tức giận đuổi theo đánh Soja. Con trai lớn lao tới can ngăn, nói mình đã là chồng của Soja, yêu cầu ông dừng tay. Ông bố chồng càng tức hơn, ông đánh cả con trai lớn. Soja giằng co với người làm chứng, nói mình vừa kết hôn với con trai lớn. Họ cùng xông tới đánh Soja. Kế hoạch của Soja và con trai lớn quá cao tay, họ đã đăng ký kết hôn. Dù ông bố chồng có ngăn cũng đã muộn, mọi chuyện bắt đầu rắc rối. Ông bố chồng nói thẳng với Soja, ông không công nhận cuộc hôn nhân này, chỉ thừa nhận Soja và Abu. Soja nói mình đã ly hôn với Abu. Bà mẹ chồng nghe vậy liền nổi giận, lại đánh Soja, nói chưa được Abu đồng ý thì không thể ly hôn. Ông bố chồng yêu cầu giải thích, Abu không có mặt thì làm sao làm thủ tục. Bà mẹ chồng còn giật giấy tờ, đòi kiểm tra thật giả. Soja nói giấy kết hôn và ly hôn đều là thật, nhưng không cho xem. Bà mẹ chồng vẫn ép buộc, đòi phải xem bằng được. Soja nhặt kẹo cưới dưới đất, nhét thẳng vào miệng bà mẹ chồng, bắt ăn kẹo chúc phúc. Soja và con trai lớn đã kết hôn. Không nhận được lời chúc nào, ngược lại còn bị đánh. Con trai lớn cũng nổi giận, nói ngày vui của mình, không ngờ lại thành ra thế này. Soja nói, sau này già rồi, sẽ đuổi họ ra ngoài. Nói xong thì muốn vào phòng nghỉ. Ông bố chồng đứng dậy ngăn cản, nói căn nhà này là của ông, không cho họ ở lại, bắt phải lập tức rời đi. Con trai lớn nói mình là con ruột, sao ông có thể làm vậy? Ông bố chồng nói, không có đứa con như vậy, bắt họ cút đi. Con trai lớn hỏi lại, ai sẽ chăm sóc ông về sau? Ông bố chồng nói, thà không ai chăm, cũng không cho họ ở đây. Lần này ông thật sự nổi giận. Soja và con trai lớn đều bị đánh. Soja tức quá, nói mình có giấy tờ, trong đó ghi rõ căn nhà này đã đứng tên cô, còn có dấu tay của ông bố chồng. Ông đã giao nhà cho cô. Ông bố chồng cười lạnh, nói Soja lộ mặt rồi. Ông đã nói trước, mọi giấy tờ có dấu tay đều vô hiệu, bắt Soja đừng mơ tới căn nhà. Con trai lớn kéo Soja đi xin lỗi. Ông nói việc đóng dấu, con trai lớn cũng có phần.
rồi lại đánh anh. Ông muốn nhốt con trai lớn vào kho. Lúc này, chân ông bố chồng lại đau, con trai lớn mềm lòng, khuyên ông đi nghỉ. Ông nói không cần thương hại, nếu con trai lớn thật sự nghĩ cho bản thân, thì nên dẫn Xô ra đi làm thủ tục ly hôn, đem mọi chuyện giải quyết cho xong. Con trai lớn không thèm để ý, ông bố chồng nhặt quần áo của con trai lớn lên, rồi lại ném đi. Xô ra nhìn thấy, cô nói, bộ đồ đó là do mình mua cho con trai lớn. Nói xong liền cúi xuống nhặt, ông bố chồng đuổi theo, bắt Xô ra cầm đồ đi luôn. Nói rằng, ông không thừa nhận cô là con dâu. Con trai lớn nói với ông, bây giờ con không có chỗ nào để đi, nếu ông thật sự đuổi chúng con sẽ tới chỗ Maria, rồi đuổi Maria đi, con và Soja sẽ ở đó. Ông bố chồng tức giận nói, con trai lớn dám uy hiếp mình. Maria là người thuê nhà của ông không cho con trai lớn tới quấy rầy cô ấy. Ông bố chồng vì Maria không muốn con trai lớn tới quấy rầy cô, nên đuổi Soja và con trai lớn vào kho. Ông nói cho họ ở kho đã là sự nhân nhượng rất lớn rồi, còn bắt hai người tự kiểm điểm. Đúng lúc này, trong nhà vang lên tiếng khóc của Song Sinh, tiếng khóc rất lớn, khiến Soja trong kho cũng nghe thấy. Cô liền đi ra, muốn chăm sóc Song Sinh. Ông bố chồng nói, không cho Soja quản, giao cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nói mình không chăm, đẩy việc cho Soja. Ông bố chồng lúc này mới cho phép Soja vào phòng khách. Con trai lớn nói với ông thấy chưa, trong nhà không thể thiếu Soja. Nếu đuổi cô ấy đi, Song Sinh sẽ không ai chăm. Con trai lớn lại hỏi bà mẹ chồng, chẳng phải lúc nào bà cũng hung hăng sao? Sao giờ lại để Soja chăm? Bà mẹ chồng nói, con ai người đó tự lo, tôi không rảnh. Con trai lớn nói, đã muốn có cháu, lại không chịu chăm, thật là lười biếng. Ông bố chồng bảo con trai lớn đừng đánh trống lảng, yêu cầu anh giải thích rõ, tại sao không nói một tiếng, đã dẫn Soja đi đăng ký kết hôn. Còn nói, trước khi làm, ít nhất cũng phải nói với ông. Con trai lớn nói, mình đã nói rồi, và ông cũng đồng ý. G.I lại quay sang trách móc, ông bố chồng nghe mà rối cả đầu, nói mình chưa từng nghe chuyện đó. Con trai lớn nói, hôm qua con đã nói với ông rồi, con nói con thích người khác, ông còn nói với con, nếu gặp người mình thích thì cứ dũng cảm. G.I chúng con kết hôn rồi, ông lại hối hận. Ông bố chồng nói, mờ qua đúng là ông có nói vậy, nhưng không có nghĩa là cho phép cưới Soja. Đúng lúc họ đang cãi nhau, Soja bế Song Sinh đứng ở cửa, gọi con trai lớn tới giúp, chăm Song Sinh cùng cô. Con trai lớn nói với ông, việc chúng con kết hôn là chuyện tốt, ít nhất Song Sinh có người chăm, không phải chịu khổ theo người khác. Nói xong liền ra phòng khách. Tới phòng khách, Soja nói với anh, ông bố chồng cũng chỉ có thế thôi, bảo anh đừng giải thích nữa. Cô nói ông chỉ nói miệng, không cho họ ở đây, nhưng cũng không đuổi được. Con trai lớn nói, từ nay họ có thể đường đường chính chính ở bên nhau.